Cây cối thì ở xung quanh chúng ta rồi, đúng không? Nhưng mà đã bao giờ mình thực sự dừng lại và tự hỏi cái cây này hoạt động như thế nào nhỉ? Trong buổi hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau mổ xẻ một cái cây, khám phá từng bộ phận thiết yếu của nó, từ cái rễ nằm sâu dưới lòng đất cho đến những bông hoa rực rỡ nhất, để xem mỗi phần có vai trò quan trọng ra sao nhé. Có một cách so sánh này khá là thú vị để chúng ta dễ hình dung hơn này. Thử nghĩ mà xem, cây cối cũng giống như cơ thể con người vậy. Chúng ta có tay, có chân, có đầu, mỗi bộ phận là một việc khác nhau. Thì cây cối cũng thế, chúng có rễ, thân và lá. Và mỗi bộ phận này đều gánh vác một nhiệm vụ riêng, cực kỳ quan trọng để giúp cây sống và phát triển. Ok, vậy thì chúng ta hãy bắt đầu hành trình khám phá này từ dưới lên trên nhé. Bắt đầu với phần nền tảng, một bộ phận mà chúng ta thường không thấy được, nhưng lại là một trong những phần quan trọng nhất. Đó chính là bộ rễ nằm sâu dưới lòng đất. Vậy thì, rễ cây chính xác là gì? Nó là cái phần mà thường mọc ở dưới đất ấy. Cứ tưởng tượng nó vừa là một cái mỏ neo khổng lồ giữ cho cây đứng vững, lại vừa là một hệ thống đường ống cung cấp sự sống cho toàn bộ cái cây. Và bộ rễ này có hai nhiệm vụ chính, cực kỳ quan trọng luôn. Nhiệm vụ đầu tiên là hút. Đúng vậy, chúng hoạt động như hàng nghìn cái ống hút nhỏ, len dỏi vào lòng đất để tìm và hút nước cùng các khoáng chất cần thiết để nuôi cây. Nhiệm vụ thứ hai là giữ. Chúng chính là cái neo vững chắc, bám thật chặt vào đất để dù gió có thổi mạnh đến đâu, cây vẫn có thể đứng vững. Rồi, sau khi khám phá phần rễ dưới lòng đất, bây giờ chúng ta cùng đi ngược lên trên mặt đất nhé, để xem xét đến phần trụ cột của cây. Đó chính là thân cây. Thân cây, nói đơn giản, nó giống như cái cột trụ của một ngôi nhà vậy. Nó là bộ phận chính, có nhiệm vụ nâng đỡ toàn bộ cấu trúc phía trên. Nào là lá, nào là hoa, rồi cả quả nữa. Nhưng mà vai trò của thân cây không chỉ là nâng đỡ đâu nhé. Nó còn là một hệ thống giao thông hai chiều siêu hiệu quả. Hãy tưởng tượng nó như một con đường cao tốc vậy. Có một làn đường chuyên vận chuyển nước và khoáng chất từ rễ đi lên lá, và một làn đường ngược lại thì chở thức ăn, tức là năng lượng, được tạo ra ở lá, đi xuống để nuôi các bộ phận khác. Một mạng lưới sống còn, đúng nghĩa đen luôn. Ok, đi tiếp lên trên nào. Giờ chúng ta sẽ đến với nhà máy năng lượng của toàn bộ cái cây. Và nhà máy đó chính là lá cây. Đây là nơi sản xuất toàn bộ thức ăn cho cây. Mà cái màu xanh đặc trưng của lá cây ấy, chúng ta đều biết rồi, nó là do một sắc tố tên là diệp lục, hay còn gọi là chlorophyll. Và đây chính là thành phần bí mật, là công nhân chủ chốt giúp cây biến ánh sáng mặt trời thành năng lượng. Cái quá trình sản xuất này có một cái tên rất khoa học, đó là quang hợp, nhưng mà mình có thể tóm tắt nó trong 3 bước cực kỳ đơn giản thôi. Bước 1, chất diệp lục trong lá sẽ hấp thụ ánh sáng mặt trời. Bước 2, lá cây hít vào khí CO2, tức là carbon dioxide từ không khí. Và bước 3, cũng là bước cuối cùng, chúng kết hợp hai thứ đó lại để nấu ra món ăn giàu dinh dưỡng để nuôi sống toàn bộ cây. Đơn giản phải không? Nhưng mà khoan, chưa hết đâu. Lá cây không chỉ ăn, mà chúng còn thở nữa đấy. Rất thú vị nhá. Ban ngày thì chúng hít khí CO2 vào và thở ra khí oxy, chính là cái khí mà chúng ta cần để sống. Nhưng mà vào ban đêm, quá trình này lại đảo ngược hoàn toàn. Chúng hít khí oxy và thở ra khí CO2. Một chu trình hô hấp cực kỳ hoàn chỉnh. Nãy giờ chúng ta đã nói về rễ, thân, lá rồi. Giờ thì hãy đến với phần có lẽ là đẹp nhất, rực rỡ nhất và cũng là kết quả ngọt ngào của cả một quá trình sống. Đó chính là hoa và quả. Thực ra, hoa chính là cơ quan sinh sản của cây. Và cái vẻ đẹp rực rỡ hay hương thơm ngào ngạt của chúng không phải là để cho vui đâu nhá. Tất cả đều là một chiến lược rất thông minh để quyến rũ các loài côn trùng như ong bướm, nhờ chúng giúp một việc cực kỳ quan trọng, đó là thụ phấn. Và sau khi hoa đã hoàn thành nhiệm vụ thụ phấn, thì quả sẽ bắt đầu phát triển. Quả chính là cái kho chứa các chất dinh dưỡng dư thừa. Nhưng quan trọng hơn hết, nó giống như một cái ngôi nhà an toàn, bảo vệ cho hạt giống ở bên trong. Để rồi từ đó, những thế hệ cây mới sẽ được sinh ra. Mối liên hệ này có thể được tóm gọn lại một cách hoàn hảo như thế này. Qua quá trình thụ phấn, hoa phát triển thành quả mà chúng ta có thể ăn được. Đấy, đó là cả một hành trình tự nhiên vô cùng kỳ diệu, từ vẻ đẹp của một bông hoa cho đến vị ngọt của một trái cây. Vậy là chúng ta đã đi qua các bộ phận chính của cây rồi. Nhưng việc hiểu rõ chúng không chỉ là để biết cho vui đâu. Nó còn kết nối trực tiếp đến chính sự tồn tại của chúng ta, theo một cách mà có thể sẽ khiến nhiều người phải bất ngờ đấy. Hãy cùng xem một con số ngay sau đây. Số 30. Con số này có ý nghĩa gì? Nó có nghĩa là có đến 90% tổng lượng lương thực mà toàn bộ loài người chúng ta tiêu thụ lại chỉ đến từ vỏn vẹn 30 loài thực vật. Thật không thể tin được, chỉ 30 loài thôi đấy. Và cái biểu đồ này sẽ cho chúng ta thấy sự mất cân bằng đó rõ ràng như thế nào. Nhìn xem, trái đất của chúng ta có hơn 80.000 loài cây có thể ăn được, 80.000. Nhưng mà nền văn minh của chúng ta, toàn bộ nguồn lương thực của chúng ta lại phụ thuộc vào một phần nhỏ bé đến không tưởng trong số đó. Chỉ 30 loại trong số hơn 80.000.
Vậy thì, sau khi đã tìm hiểu tất cả những điều này, có lẽ lần tới khi bước ra vườn hay đi dạo trong công viên, việc nhìn một cái cây sẽ mang lại một cảm giác rất khác. Sao không thử tự mình quan sát, chỉ ra từng bộ phận và nhớ lại xem chúng đang làm nhiệm vụ gì nhỉ? Việc này biết đâu sẽ thay đổi cách chúng ta nhìn nhận thế giới tự nhiên tuyệt vời xung quanh mình. Cảm ơn đã cùng tôi khám phá trong buổi hôm nay.